Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, có tin đồn họ đang sống chung, chi tiết không thể che giấu cảm xúc thật, một số cảm xúc không thể nói ra, chúng không thể tránh khỏi. Sự bối rối và tình cảm không che giấu của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh từ sau Princess Asian Side đã tạo nên cặp đôi Sinh Yue, trở thành cặp đôi được nhiều người yêu thích, nhưng tình cảm kiềm chế nhưng mãnh liệt trong phim, khi được Lâm Canh Tân thể hiện lại mang một vẻ chân thực khó tả. Ai cũng biết tính cách thường ngày của anh ấy, dễ tính, thoải mái và nhanh chóng pha trò với mọi người, thường tỏ ra biết hết mọi thứ. Thế nhưng, khi đứng cạnh Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy lại biến đổi, ánh mắt anh ấy lưu lại lâu hơn, lời nói trở nên kiềm chế hơn, ngay cả tiếng cười cũng có vẻ cẩn thận để không làm ai giật mình. Một số cảm xúc không thể nói ra nhưng cũng không thể che giấu. Điều khó nhận thấy nhất chính là những cử chỉ tinh tế của anh ấy. Trong một cảnh giường chiếu, anh ấy viện cớ rằng cốt truyện diễn biến quá nhanh và không muốn nằm quá gần, nhưng Triệu Lệ Dĩnh ngay lập tức cảm nhận được sự lúng túng và không thoải mái trong lời nói của anh ấy. Sau một cảnh hôn, cô cảm thấy chưa đủ và muốn quay thêm, nhưng lại thấy Lâm Canh Tân che mặt chạy về xe lưu động, tay đỏ bừng như vừa trải qua một trận chiến. Khi những người khác quay cảnh này, họ rất chú trọng sự hợp tác và kín đáo, còn anh ta, ngược lại, tuy kín đáo nhưng lại thể hiện sự hoảng loạn tột độ, như thể tim đập nhanh đến mức không thể che giấu được. Điều rõ ràng hơn nữa là sự thiên vị của anh ta. Khi người khác nhờ anh ta chụp ảnh, anh ta có thể chỉ chụp nhanh một tấm rồi thôi, nhưng khi đến lượt Triệu Lệ Dĩnh, anh ta giống như một nhiếp ảnh gia riêng được giao nhiệm vụ tỉ mỉ lựa chọn góc độ, ánh sáng, thậm chí còn đích thân hướng dẫn cô tạo dáng. Tôi không biết anh ta có bao nhiêu bức ảnh trong điện thoại, nhưng sự nghiêm túc đó đã nói lên tất cả. Khi cô buồn và khóc trong một cảnh quay, anh ta sẽ lập tức dừng việc đang làm, lặng lẽ để cô tựa vào mình, nhẹ nhàng vỗ lưng cô, như thể sợ làm tổn thương cảm xúc của cô dù chỉ bằng một chút lực nhỏ nhất. Sự quan tâm thực sự không bao giờ thể hiện ra bên ngoài một cách ồn ào, mà là ở tiềm thức. Điều đó cũng tương tự tại các buổi họp báo, nếu váy của cô ấy hơi dài, anh ấy sẽ nhẹ nhàng giúp cô ấy vén lên, bất kể cô ấy nói gì, anh ấy luôn chăm chú đáp lại, ánh mắt gần như luôn dán chặt vào cô ấy, nụ cười không thể kìm nén. Đó không phải là những cử chỉ lịch sự thông thường trong những bối cảnh sôi nổi, mà giống như ai đó không thể giấu được sự yêu ái của mình. Chứng kiến quá nhiều tương tác lịch sự nhưng lạnh lùng trong ngành giải trí, nhìn lại những chi tiết này, rõ ràng, sự ăn ý không chỉ diễn ra trên màn ảnh, thường thì chính trái tim con người mới là thứ khuấy động cảm xúc trước tiên. 7 năm sau, cả hai tái hợp trong với Phượng Hoàng, và cảm giác quen thuộc ấy lại trở lại. Trong những thước phim hậu trường, ánh mắt anh ấy nhìn cô vẫn nở nụ cười. Trong các cuộc phỏng vấn, khi nhắc đến cô, giọng điệu của anh ấy rất nhẹ nhàng, chỉ nói liệu chúng ta có thể hợp tác lần thứ 3 hay không phụ thuộc vào ý muốn của cô giáo Triệu. Câu nói này, dù bình tĩnh, nhưng chứa đựng sự kiềm chế và tôn trọng. 7 năm là khoảng thời gian đủ để nhiều mối quan hệ phai nhạt, tan vỡ và chỉ còn là một bức ảnh cũ, nhưng một số điều vẫn không thay đổi. Ánh mắt ấy, sự kiềm chế ấy, và cả sự bồn chồn lo lắng đã phản bội những cảm xúc sâu kín nhất của anh ngay khi anh đến gần cô. Tình yêu không cần phải được nói ra thành lời, chính tình yêu chân thành, được vun đắp qua từng chi tiết nhỏ nhặt trong nhiều năm tháng mới thực sự là tình yêu đích thực. Khía cạnh cảm động nhất trong câu chuyện của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không phải là việc công chúng yêu mến họ đến mức nào, mà là nó cho chúng ta thấy rằng sự chân thành thực sự dễ bị tổn thương nhất bởi sự giả tạo, diễn xuất và sự thờ ơ giả vờ. Nhưng một khi nó được bộc lộ trong ánh mắt, cử chỉ và những khoảng lặng của họ, nó giống như những gợn sóng trên mặt nước dưới ánh đèn không thể che giấu và không thể phủ nhận. Nhiều năm sau, điều còn lại không chỉ là một lời "anh thích em" đơn giản, mà là sự quan tâm thầm lặng và sự dịu dàng không che đậy, giống như một ngọn đèn nhỏ luôn cháy sáng, lặng lẽ soi rọi dòng chảy của thời gian. Tin đồn về việc Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Cầu Tân sống chung đã lan truyền từ năm ngoái. Trong giới giải trí, có rất nhiều lời bàn tán nhưng lại thiếu bằng chứng cụ thể. Liệu sự ăn ý của họ trên màn ảnh có thật hay không? Chỉ vài bức ảnh là không đủ để nói. Triệu Lệ Dĩnh vừa hoàn thành việc quay phim một bộ phim truyền hình và Lâm Cầu Tân cũng có một bộ phim mới đang phát sóng. Khán giả thích thú khi thấy họ bên nhau, nhưng chỉ có họ mới biết bản chất thực sự của mối quan hệ này. Tôi tự hỏi ý nghĩa thực sự của tin đồn sống chung này là gì? Nó chẳng khác gì một chiêu trò quen thuộc trong ngành giải trí, tạo sự chú ý, gây sốt trên mạng xã hội và thu hút sự quan tâm. Phản ứng bùng nổ của người hâm mộ chỉ là một phần đã được sắp đặt trước trong quá trình này. Nhưng khi xem xét kỹ hơn, sự thật hay dối trá thực ra không quan trọng đến vậy. Quy tắc của ngành giải trí rất đơn giản, khi một thần tượng thỉnh thoảng tiết lộ một vài thông tin mơ hồ, người hâm mộ sẽ phản ứng thái quá, tự tưởng tượng và lấp đầy những khoảng trống. Thêm một bức ảnh được chụp với ánh sáng ấm áp trên mạng xã hội và ngay lập tức người ta hình dung ra một cặp đôi hoàn hảo. Câu hỏi đặt ra là, bạn có thực sự tin rằng họ sẽ ở bên nhau không? Những lời đồn đoán này thường chỉ là những chiêu trò nhất thời để thu hút sự chú ý. Một khi sự hào hứng lắng xuống, chẳng ai còn nhớ đến sự thật nữa.
Sau khi kết hôn với một gia đình giàu có, Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác thành hình mẫu, trong sạch và thuần khiết trong làng giải trí. Liệu hình ảnh đó có cho phép cô ấy có quan hệ tình cảm riêng tư với Lâm Cầu Nhân? Điều đó rất khó xảy ra. Những tuyên bố chính thức của Triệu Lệ Dĩnh luôn hoành tráng và ngoạn mục, tự bản thân nó đã là một chiến thắng. Cô ấy sẽ không mạo hiểm để hình ảnh của mình sụp đổ chỉ vì một tin đồn. Ngay cả những quả dâu tây ngọt nhất cũng nên được ăn một cách lý trí. Ai cũng hiểu nguyên tắc này. Lâm Canh Tân luôn được biết đến là một người đàn ông hài hước và ấm áp, nhưng anh và In Chia chưa bao giờ đưa ra bất kỳ tín hiệu mờ ám rõ ràng nào. Nếu bạn thực sự muốn tìm kiếm một mối quan hệ bí mật thì tất cả có lẽ chỉ là sự tưởng tượng của công chúng thích buôn chuyện mà thôi. Thật nực cười, dạo này, mối quan hệ của người nổi tiếng từ lâu đã trở thành công cụ thao túng vốn. Cho dù đó là cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh hay những tin đồn với Lâm Cầu Tâm, đều có một lợi ích ngầm đằng sau tất cả. Bao nhiêu trong số những tuyên bố hay phủ nhận chính thức đó là tình cảm chân thành, và bao nhiêu chỉ là tính toán kinh doanh. Bài báo gốc mà tôi đọc nói về những tin đồn trong ngành giải trí. Cuộc sống riêng tư của người nổi tiếng thường được miêu tả là hoàn hảo, nhưng tôi quan tâm hơn đến cách các công ty tung tin đồn, đóng gói những câu chuyện này. Họ sử dụng những thuật ngữ như chất bôi trơn để biến những tương tác bình thường thành giải mã bí mật, khiến chúng nghe có vẻ như là sự thật. Rồi tôi nhận ra rằng kiểu hoạt động này được thúc đẩy bởi vốn. Trên sân khấu, mọi thứ đều hào nhoáng, ngoài sân khấu, tất cả đều là nội dung được lên kế hoạch từ trước, ngay cả cuộc sống và sự nghiệp cũng được dàn dựng. Mục đích là gì? Tất nhiên là để thu hút lượt xem, để tạo sự chú ý. Đoạn văn cũng đề cập đến tin đồn rằng hai người đang sống chung, nhưng nếu xem xét kỹ hơn, ai lại thực sự sống chung nếu họ không có sự hợp tác thực sự nào? Công ty quảng bá sử dụng chiến thuật này để người hâm mộ tưởng tượng rằng cuối cùng họ cũng sẽ ở bên nhau. Tôi thấy toàn bộ câu chuyện này không đáng tin lắm. Kỳ vọng của người hâm mộ đã bị lợi dụng, các nhà đầu tư lấy tiền rồi bỏ đi, để lại một đống tin giả.